Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Vợ chồng là duyên hay nợ? Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao mình sống hiền lành, nhẫn nhịn, hết lòng vì gia đình, nhưng đổi lại chỉ là sự lạnh nhạt, vô tâm, thậm chí là những tổn thương âm thầm kéo dài hết năm này sang năm khác? Có bao giờ trong những đêm rất khuya, khi cả nhà đã ngủ yên, bạn lặng lẽ quay mặt vào tường, nước mắt ướt gối, và trong đầu chỉ vang lên một câu hỏi duy nhất: mình đã làm sai điều gì? Người ngoài nhìn vào, ai cũng có thể nói rất dễ. Họ bảo rằng chồng như vậy mà vẫn chịu được sao? Hay thôi thì bỏ đi cho nhẹ nợ. Nhưng chỉ người ở trong cuộc mới hiểu, có những mối quan hệ không dễ buông, và có những cuộc hôn nhân không phải cứ muốn dứt là dứt được. Bởi vì sâu thẳm bên trong luôn tồn tại một sợi dây ràng buộc vô hình. Người xưa gọi đó là nghiệp duyên. Vợ chồng đến với nhau rốt cuộc là duyên hay là nợ? Và nếu là nợ thì vì sao người phải trả nợ lại thường là người hiền lành, chịu đựng, sống vì người khác nhiều nhất? Bạn có để ý không? Trong rất nhiều gia đình, người nóng nảy thường đi cùng người nhẫn nhịn. Người vô tâm lại hay lấy được người giàu tình cảm. Người gây ra đau khổ thì dường như vẫn sống thảnh thơi, còn người cam chịu lại là người gánh hết những tổn thương không tên. Đó không phải là ngẫu nhiên, cũng không phải là sự trớ trêu vô cớ của số phận. Theo nhân quả luân hồi, có những mối quan hệ đến với ta không phải để mang lại hạnh phúc, mà để trả một món nợ, và trả cho đến khi nào xong thì thôi. Có người đến để trả nợ tình, có người đến để trả nợ ân, và cũng có người đến để trả nợ oán. Nếu bạn đang sống trong một cuộc hôn nhân mà cho đi rất nhiều nhưng nhận lại rất ít, cố gắng bao nhiêu cũng không được trân trọng, im lặng để giữ gia đình nhưng lòng ngày một rạn vỡ, thì rất có thể bạn đang ở trong một mối quan hệ mà duyên đã cạn, chỉ còn lại nợ. Nhưng tin vui là nợ thì có ngày trả xong, và nghiệp thì luôn có cách để chuyển hóa. Quan trọng chỉ là bạn có thật sự hiểu mình đang trả món nợ gì hay không. Hãy ở lại đến cuối video này, bởi có thể bạn sẽ lần đầu hiểu được vì sao mình khổ, và quan trọng hơn, hiểu được cách để nỗi khổ ấy không còn kéo dài thêm nữa. Phần 2. Duyên nợ khác nhau thế nào? Người đời thường nói vợ chồng là duyên trời định. Nhưng sự thật là không phải cuộc hôn nhân nào cũng bắt đầu từ duyên lành. Trong nhân quả, vợ chồng có hai loại gắn kết rất khác nhau: duyên và nợ. Duyên là gì? Duyên là khi hai người đến với nhau để yêu thương, nâng đỡ và bù đắp cho nhau. Ở bên nhau, dù có khó khăn, vẫn có cảm giác ấm áp. Cãi nhau, xong vẫn muốn quay về. Mệt mỏi, vẫn còn chỗ để dựa. Người có duyên lành với nhau thì một người yếu, người kia nâng. Một người mệt, người kia chờ. Cả hai cùng muốn giữ, chứ không phải chỉ một người cố gắng. Nhưng nợ thì khác. Nợ là đến để trả, để học, và đôi khi là để buông. Có những cuộc hôn nhân mà một người cho rất nhiều, một người nhận rất nhiều, nhưng càng sống chung càng cạn kiệt. Nợ không cần yêu vẫn dính, nợ không hạnh phúc vẫn khó rời. Bởi vì bên trong là món nợ chưa trả xong. Người mang nợ thường có một điểm rất giống nhau: họ là người sống tình nghĩa. Họ nghĩ thôi ráng chút nữa, chắc rồi sẽ khác. Vì con, vì gia đình. Nhưng càng ráng, nợ càng trả nhiều bằng nước mắt. Và đây là sự thật rất ít người dám nói ra. Không phải cặp vợ chồng nào cũng là duyên lành. Có những mối quan hệ sinh ra chỉ để dạy ta một bài học về tỉnh thức. Nếu bạn ở trong một cuộc hôn nhân mà mình thay đổi rất nhiều, nhưng người kia thì không, mình nhẫn nhịn để giữ nhà, nhưng lòng thì ngày một lạnh, thì hãy tự hỏi, mình đang sống bằng duyên hay đang trả nợ?
Và câu hỏi khiến nhiều người đau nhất là: nhưng vì sao người vợ hiền lại thường là người phải trả nợ nhiều nhất? Trong đời sống thường nhật, có một hiện tượng mà người xưa vẫn hay chiêm nghiệm. Người vợ hiền thường là người chịu thiệt thòi và trả nợ nhiều nhất. Nhìn từ góc độ đời thường, đây không phải là sự bất công của tạo hóa, mà là biểu hiện của một tâm hồn sở hữu nội lực và đức hạnh cực kỳ sâu sắc. Người vợ hiền bằng sự nhẫn nhịn và lòng bao dung thường chọn cách lấy nhu thắng cương. Trong gia đình, khi sóng gió ập đến từ áp lực công việc của chồng, từ sự bướng bỉnh của con cái, hay những va chạm với gia đình hai bên, người vợ ấy luôn là chiếc túi dạm chấn. Khi người khác nóng giận, họ chọn cách im lặng. Khi người khác sai lầm, họ chọn cách vị tha. Chính việc gánh vác phần tội về mình, chịu thiệt thòi về danh dự hay quyền lợi, khiến họ trở thành người trả nợ nhiều nhất trong mối nhân duyên gia đình. Nhưng hãy nhìn sâu hơn, đó không hẳn là trả nợ cho lỗi lầm trong quá khứ, mà là sự trả nợ của lòng từ bi. Giống như một cái cây lớn che chở cho cả khu vườn, người vợ hiền không chọn cách vạch lá tìm sâu, cũng không đôi co để giành phần thắng. Họ hiểu rằng trong một gia đình, nếu ai cũng muốn làm cái rốn của vũ trụ, muốn ai cũng phải nghe mình, thì tổ ấm sẽ sớm tan vỡ. Họ chấp nhận trả nợ bằng sự hy sinh thầm lặng, chính là cách họ đang giữ lấy cái gốc rễ của ngôi nhà. Nhiều người nói họ dại, nhưng thực chất họ là người khôn ngoan nhất. Họ biết rằng sự hơn thua trong nhất thời chỉ đổi lấy sự lạnh lẽo trong lâu dài. Người vợ hiền giữ được phong thủy cho gia đình chính là nhờ sự tĩnh lặng của họ. Khi họ không tranh cãi, cơn giận của chồng cũng chẳng có nơi bám víu mà tan biến. Khi họ bao dung, những đứa trẻ được lớn lên trong bầu không khí của tình thương thay vì sự căng thẳng. Hơn thế nữa, theo luật nhân quả, người chịu thiệt thòi hôm nay chính là người tích lũy phước báu lớn nhất cho hậu vận. Họ trả nợ cho người thân cũng chính là đang tẩy trần cho chính tâm hồn mình. Những giọt nước mắt thầm lặng, những đêm trằn trọc lo toan mà không một lời oán trách, chính là những đóa hoa sen mọc lên từ bùn lầy. Vì vậy, nếu bạn đang là người vợ, người mẹ đang âm thầm gánh vác, chịu đựng và hy sinh, hãy hiểu rằng bạn không hề mất đi. Bạn đang dùng chính lòng hiền hậu của mình để giữ người và giữ nhà. Sự bình an mà bạn tạo ra hôm nay chính là tài sản lớn nhất mà con cái bạn sẽ thừa hưởng mai sau. Sự hy sinh ấy không vô nghĩa, nó là biểu tượng cao đẹp nhất của một bậc trí tuệ giữa đời thường. Vì sao người vợ hiền thường phải trả nợ nhiều nhất? Trong cuộc sống này, có một điều nghe thì nghịch lý, nhưng lại lặp đi lặp lại ở rất nhiều gia đình. Người hiền thường khổ nhiều hơn, người nhẫn nhịn lại hay chịu thiệt thòi nhiều nhất. Người vợ hiền là người thế nào? Là người luôn nghĩ cho người khác trước khi nghĩ cho mình. Là người sẵn sàng nhìn một câu để nhà yên cửa ấm, nhìn một lời để con cái đủ đầy, nhìn cả những tổn thương rất sâu để giữ lấy hai chữ gia đình. Ngoài đời, người ta thường khen đó là đức hy sinh, nhưng dưới góc nhìn của Phật Pháp, đó còn là dấu hiệu của một món nghiệp cũ đang được trả dần trong hiện tại. Nhà Phật dạy rằng, nhân nào quả nấy, gieo gì gặt nấy. Có những người sinh ra đã mang trong mình một tâm hiền lành, không phải vì họ yếu đuối, mà vì trong nhiều đời nhiều kiếp trước, họ đã từng tạo nhiều thiện duyên. Nhưng cũng chính vì vậy, họ dễ trở thành người đứng ra gánh nghiệp trong những mối quan hệ nhiều oan trái. Trong đời sống vợ chồng, người vợ hiền thường là người trả nợ bằng sự nhẫn nhịn. Nhẫn khi bị hiểu lầm, nhẫn khi không được lắng nghe, nhẫn cả khi trái tim đã mệt mỏi đến mức chỉ muốn buông xuôi. Cái nhẫn đó không phải lúc nào cũng là tu, mà đôi khi chỉ là vì sợ đổ vỡ, sợ con khổ, sợ gia đình tan nát. Phật Pháp không dạy con người cam chịu trong vô minh. Đức Phật dạy hiểu để thoát khổ. Nếu cứ nhẫn mà không hiểu, thì nhẫn sẽ thành khổ. Nếu cứ chịu mà không tỉnh, thì nghiệp sẽ kéo dài hết đời này sang đời khác. Người vợ hiền trả nợ nhiều không phải vì họ đáng khổ,
mà vì họ có đủ phước và đủ sức để gánh. Nhưng gánh đến lúc nào thì đủ. Đó là lúc người ấy bắt đầu tỉnh ra, hiểu rằng tu không phải là chịu đựng mãi, mà là biết dừng đúng lúc, biết giữ lòng thiện, nhưng không để bản thân bị tổn hại thêm. Phật không dạy chúng ta rời bỏ gia đình để tìm bình yên. Phật dạy chúng ta mang chánh niệm vào trong chính cuộc sống gia đình này. Khi người vợ biết tu trong tỉnh thức, biết yêu thương, nhưng không đánh mất chính mình, thì món nợ cũ mới thật sự được trả xong, và duyên mới có cơ hội chuyển hóa. Phần 4. Người chồng tệ bạc đến để làm gì? Khi nói đến người chồng tệ bạc, vô tâm, nhiều người chỉ nhìn thấy một kẻ làm khổ vợ mình. Nhưng dưới góc nhìn của Phật Pháp, không có ai tự nhiên xuất hiện trong đời ta chỉ để làm điều ác. Mỗi người đến đều mang theo một nhân duyên, và đôi khi chính những người khiến ta đau nhất lại là những người có liên quan sâu nhất với ta từ quá khứ. Có những người chồng không phải là kẻ ác ngẫu nhiên. Họ có thể là một chủ nợ cũ từ nhiều đời trước. Khi ấy, có thể ta từng gây tổn thương, từng bỏ rơi, từng vô tâm, từng nợ người ta một tình cảm chưa trọn vẹn. Đến kiếp này, vai trò đổi ngược. Ta là người cho đi nhiều, còn họ là người nhận, nhưng nhận trong vô thức, không biết trân trọng. Cũng có những người chồng từng là người bị bỏ rơi, bị tổn thương sâu sắc trong quá khứ ta tôi nào đó. Nỗi đau ấy chưa được hóa giải, nên khi gặp lại, họ đến không phải để yêu thương, mà để lấy lại cảm xúc, lấy lại cảm giác mình từng mất. Nhưng vì không tỉnh thức, việc lấy lại ấy lại trở thành sự lạnh lùng, thờ ơ, hoặc làm tổn thương người bên cạnh. Theo Phật Pháp, những mối quan hệ nhiều đau khổ thường đến để bào mòn sự bám chấp, bám vào hình ảnh một gia đình hoàn hảo, bám vào vai trò người vợ phải hy sinh, bám vào niềm tin rằng cứ nhẫn nhịn thì mọi thứ sẽ tốt lên. Người chồng tệ bạc trong trường hợp này giống như một tấm gương phản chiếu, buộc người vợ phải nhìn lại chính mình đang yêu hay đang chịu, mình đang tu hay đang cố gắng níu giữ trong sợ hãi. Nhưng có một điều rất quan trọng cần hiểu cho đúng. Phật Pháp không bao giờ dạy rằng trả nợ là phải chịu đựng đến kiệt quệ. Trả nợ trong tỉnh thức khác hoàn toàn với chịu đựng trong mê mờ. Nếu cứ để bản thân bị tổn thương liên tục, oán hận tích tụ ngày một nhiều, thì đó không còn là trả nợ, mà là đang tạo thêm nghiệp mới. Người chồng đến để làm khổ, không phải để ta gục ngã, mà để ta thức tỉnh. Thức tỉnh rằng yêu thương không đồng nghĩa với đánh mất bản thân. Thức tỉnh rằng tu không phải là nhẫn nhịn vô điều kiện, mà là biết dừng đúng lúc, buông đúng chỗ, và giữ tâm mình không sinh thêm oán trách. Vậy nên, câu hỏi quan trọng không còn là người chồng ấy đến để làm gì, mà là mình sẽ chọn cách nào để kết thúc món nợ này. Trả nợ bằng chịu đựng, liệu có đúng không? Hay đã đến lúc phải trả bằng sự tỉnh thức và trí tuệ? Trong cuộc sống hiện đại, không khó để bắt gặp những người đàn ông mang hai bộ mặt hoàn toàn đối lập. Khi ra ngoài, họ là những người hào sảng, lịch thiệp, luôn nở nụ cười và nói lời ngọt ngào với đồng nghiệp, bạn bè hay người dân nước lạ. Thế nhưng, ngay khi vừa bước qua ngưỡng cửa nhà, gương mặt ấy lập tức sầm lại, đanh đá và đầy vẻ hằn học với vợ con. Đáng buồn hơn, không ít người trong số đó lại để mặc mọi gánh nặng, cơm áo gạo tiền lên vai người vợ. Thay vì là trụ cột vững chãi, họ trở thành những bóng ma tiêu cực, trút bỏ mọi áp lực, ấm ức của xã hội lên tổ ấm bằng những câu nói cay nghiệt, khó nghe. Trong hoàn cảnh đó, người vợ giống như một chiếc thuyền độc mộc giữa dòng nước ngược, phải vừa chèo lái kinh tế, vừa vỗ về con cái, vừa phải chịu đựng những cơn bão lòng vô cớ từ người bạn đời. Tuy nhiên, giữa nghịch cảnh ấy, chúng ta lại thấy hiện lên hình ảnh của những người phụ nữ với sức mạnh nội tâm phi thường. Họ chọn cách nhẫn nhịn, không phải vì yếu đuối, cũng không phải vì không biết nói lời phản kháng. Sự im lặng của họ chính là một dạng trí tuệ bậc cao, là biểu hiện của một người có căn tu sâu sắc. Những người phụ nữ ấy thấu hiểu quy luật của nhân duyên.
Họ biết rằng nếu mình cũng đấu khẩu, cũng chì chiết lại bằng những lời cay độc, thì ngôi nhà sẽ biến thành chiến trường, và con cái sẽ là những người chịu tổn thương nặng nề nhất. Họ nhẫn nhịn để giữ lấy lửa cho bếp nhà, để giữ lấy sự ổn định cho tâm hồn những đứa trẻ. Họ hiểu rằng người chồng dù có thiếu sót, nhưng khi mình còn bao dung được là mình còn đang tạo phước. Họ lấy tình nghĩa làm đầu, dùng sự dịu dàng như nước để dập tắt cơn nóng giận như lửa của người chồng. Trong đạo Phật, người có căn tu chính là người biết đứng trên những điều tiêu cực. Họ coi những lời nói khó nghe, những sự vô tâm của chồng như những bài thi để thử thách lòng kiên nhẫn và sự tu tập của chính mình. Họ không chọn cách buông bỏ trong oán hận, mà chọn cách chuyển hóa bằng tình thương. Chính sự nhẫn nhịn, thầm lặng ấy đã tạo nên một tầng phước báo vô biên. Những người phụ nữ ấy thực sự là vị Bồ Tát giữa đời thường. Dù phía sau lưng họ là những nhọc nhằn, những vết thương lòng không ai thấu, họ vẫn chọn cách mỉm cười để giữ yên ấm cho gia đình. Chính sự hy sinh, nhẫn nhịn và lòng bao dung cao cả ấy là thứ tài sản quý giá nhất, giúp họ không chỉ giữ được tổ ấm, mà còn tích lũy được phúc đức cho chính mình và cho cả thế hệ mai sau. Nếu bạn đang là người phụ nữ như thế, hãy tin rằng sự tĩnh lặng của bạn chính là sức mạnh mạnh mẽ nhất, và những gì bạn đang gieo trồng bằng sự nhẫn nhịn hôm nay chắc chắn sẽ kết trái bằng sự bình an và hạnh phúc bền vững. Câu chuyện về chị Lan và người chồng tên Hùng có lẽ là hình ảnh phản chiếu của rất nhiều gia đình hiện nay. Hùng là một người đàn ông có vẻ ngoài phong độ và cách giao tiếp khéo léo. Mỗi khi ra ngoài cùng bạn bè hay đối tác, anh luôn là người hoạt ngôn, vui vẻ, sẵn sàng hào phóng chi trả cho những cuộc nhậu nhẹt, hàn huyên. Người ngoài nhìn vào ai cũng tấm tắc khen chị Lan thật may mắn khi có người chồng quản giao, biết việc. Thế nhưng, bức tranh ấy hoàn toàn đảo ngược khi cánh cửa nhà khép lại. Hùng trút bỏ chiếc mặt nạ lịch lãm, thay vào đó là gương mặt sầm xì, mệt mỏi và đầy bực bội. Mọi áp lực về doanh số, về các mối quan hệ xã hội được anh mang về nhà, trút hết lên vai chị Lan và những đứa con nhỏ. Chị Lan đi làm lương 3 cọc 3 đồng, đã phải lo toan từng bữa cơm, học phí cho con. Vậy mà khi anh về, chỉ cần một sơ suất nhỏ trong việc sắp xếp đồ đạc hay một tiếng ồn của con trẻ, anh lại buông lời mắng nhiếc, thậm chí chê bai chị là kém cỏi, không biết vun vén. Có những đêm, chị Lan ngồi một mình dưới ánh đèn hiu hắt, nước mắt cứ thế trào ra vì tủi thân. Anh chồng không đưa tiền phụ giúp gia đình, lại còn dành thời gian rảnh rỗi để đi tụ tập, rồi về nhà lại tiếp tục hành hạ tinh thần chị bằng những lời nói khó nghe. Bất cứ ai nhìn vào cảnh này cũng khuyên chị nên nói cho ra lẽ, hoặc rời bỏ cuộc hôn nhân bế tắc này. Nhưng chị Lan, với một tấm lòng bao dung lạ kỳ, vẫn chọn cách nhẫn nhịn. Chị hiểu rõ căn cơ của người chồng mình. Chị biết anh cũng là nạn nhân của sự sĩ diện và những áp lực nặng nề mà chính anh không biết cách thoát ra. Thay vì đấu khẩu, chị chọn cách im lặng, lặng lẽ chăm sóc anh những bữa cơm nóng, dạy con cái học bài thật ngoan. Chị coi những lời xúc phạm của chồng như những cơn gió độc đi ngang qua, không để chúng bám rễ vào tâm trí. Chị làm điều đó không phải vì sợ hãi, mà vì chị biết mình đang thực hiện một bài tập tu tâm. Mỗi hành động nhẫn nhịn của chị Lan giống như đang âm thầm tích những hạt giống thiện lành. Chị tâm niệm mình trả nợ tình nghĩa hôm nay chính là đang gieo phúc đức cho con trẻ mai sau. Sự điềm tĩnh ấy như dòng nước mát, qua thời gian, nó bắt đầu làm mềm hóa đi sự cứng nhắc của người chồng. Hùng dù vẫn còn những khiếm khuyết, nhưng nhìn thấy sự hy sinh thầm lặng của vợ, nhiều lúc anh cũng chợt khựng lại, đôi khi tự hỏi chính mình, tại sao lại làm khổ người phụ nữ đang yêu thương mình nhất. Câu chuyện của chị Lan không chỉ là về sự cam chịu, đó là về bản lĩnh của một người phụ nữ có căn tu sâu sắc. Chị đã dùng sự tĩnh lặng để chiến thắng những xô bồ, dùng tình nghĩa để cảm hóa sự ích kỷ. Trong cuộc đời này,
Có thể chúng ta không chọn được người bạn đời hoàn hảo, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể chọn cách hành xử để giữ được sự bình an trong tâm hồn. Nếu bạn đang ở trong hoàn cảnh tương tự, hãy tin rằng sự nhẫn nhịn của bạn không hề vô nghĩa. Nó chính là ngọn đèn soi sáng cho chính bạn và cả gia đình trong những ngày giông bão nhất. Cái bẫy của sự kỳ vọng một chiều. Nguyên nhân gốc rễ của những lời trách móc thường bắt nguồn từ tâm lý coi mình là nạn nhân của sự vô tâm. Khi cảm thấy mệt mỏi hoặc thiếu thốn tình cảm, chúng ta mặc định rằng đối phương có trách nhiệm phải lấp đầy khoảng trống đó. Chúng ta xây dựng một danh sách dài những tiêu chuẩn: chồng phải tâm lý, vợ phải đảm đang, đối phương phải tặng quà vào ngày lễ hoặc hỏi han sau giờ làm việc. Tuy nhiên, khi sự kỳ vọng biến thành áp lực, nó sẽ tạo ra khoảng cách. Khi bạn thốt ra lời trách móc: tại sao anh em không bao giờ quan tâm tôi? Đó cũng là lúc đối phương cảm thấy những nỗ lực của họ bị phủ nhận hoàn toàn. Sự vô tâm vô hình từ phía chính mình. Đã bao giờ bạn tự hỏi, lần cuối cùng bạn hỏi về áp lực công việc của người kia mà không kèm theo một lời phàn nàn là khi nào? Hay bạn có nhận ra những cử chỉ chăm sóc thầm lặng của họ, như việc sửa cái vòi nước hỏng hay nấu một món ăn bạn thích? Đôi khi, chúng ta nghĩ rằng mình đã chăm sóc vợ chồng bằng cách lo cơm nước, tiền bạc. Nhưng sự quan tâm thực sự nằm ở sự hiện diện về mặt cảm xúc. Nếu bạn chăm sóc đối phương bằng sự ban ơn hoặc với tâm thế đổi chác, mình làm cái này để họ phải làm cái kia cho mình, thì đó không phải là tình yêu, đó là sự giao dịch. Sự bất hòa nảy sinh khi cả hai đều đứng ở vạch xuất phát và chờ người kia bước tới trước. Thay đổi góc nhìn từ tại sao thành làm thế nào. Để hóa giải những lời trách móc, thay vì đặt câu hỏi tại sao họ không làm vậy với mình, hãy chuyển thành làm thế nào để mình khiến họ cảm thấy được yêu thương hơn. Quan tâm đến ngôn ngữ tình yêu của đối phương. Có thể bạn chăm sóc bằng cách nấu ăn, hành động, nhưng người kia lại cần một lời khen ngợi, lời khẳng định. Nếu trao đi thứ họ không cần, bạn sẽ thấy mình bị phí công, còn họ vẫn thấy thiếu thốn. Chăm sóc từ những điều nhỏ nhặt, một cái ôm trước khi đi làm, một tin nhắn quan tâm giữa giờ, hay đơn giản là lắng nghe mà không phán xét. Hôn nhân giống như một khu vườn, nếu bạn chỉ muốn hái quả mà không bao giờ tưới nước, cây chắc chắn sẽ héo rũ. Khi bạn bắt đầu cho đi sự quan tâm chân thành và không toan tính, bạn sẽ tạo ra một từ trường tích cực. Đối phương sẽ cảm nhận được sự ấm áp và tự khắc muốn đáp lại. Đừng chờ đợi sự hoàn hảo từ người khác để bắt đầu yêu thương. Hãy là người thắp lửa trước, bóng tối của sự bất hòa sẽ tự động lùi xa. Lời kết thay đổi vì nhau, gieo hạt giống hạnh phúc. Hôn nhân không phải là nơi để hai người đến và đòi hỏi sự hoàn hảo, mà là nơi để chúng ta học cách chấp nhận những khiếm khuyết và cùng nhau hoàn thiện. Khi chúng ta buông bỏ cái tôi, bớt đi một lời trách móc và thêm vào một sự thấu hiểu, đó cũng là lúc cánh cửa của sự bình an bắt đầu mở ra. Hãy nhớ rằng, gia đạo có an vui thì tâm hồn mới tĩnh lặng. Khi gia đình hòa hợp, tự khắc phong thủy sẽ tốt tươi, kéo theo muôn vàn may mắn và tài lộc đến với cuộc đời. Thay vì chờ đợi đối phương thay đổi, chúng ta hãy là người thắp lên ngọn lửa ấm áp trước. Một sự thay đổi nhỏ trong cách nhìn, một chút bao dung trong cách hành xử sẽ là chất keo gắn kết bền chặt nhất. Khi bạn cho đi tình yêu chân thành, không toan tính, bạn sẽ nhận lại một tổ ấm đúng nghĩa, nơi bão dừng sau cánh cửa. Mời quý vị đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ để cùng lắng nghe và chia sẻ những bài học ý nghĩa về đạo làm người và triết lý sống an nhiên. Nếu thấy video này hay và giá trị, hãy chia sẻ cho người thân, bạn bè và để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật dưới video này để nhận được sự gia hộ, dẫn dắt của Ngài trên con đường tìm về bến đỗ hạnh phúc. Nguyện chúc cho mỗi gia đình luôn tràn ngập tiếng cười, thân tâm an lạc và vạn sự cát tường.